Xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn bắt đầu theo dõi chương trình thời sự hôm nay, Chủ nhật ngày 28 tháng 9. Chương trình tối nay có những nội dung chính sau. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dự lễ khánh thành cầu Phong Châu mới trên quốc lộ 32C tỉnh Phú Thọ. Vĩnh Long khởi động 4 nhà máy điện gió tổng công suất 224 MW. Đây là công trình chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Vĩnh Long lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2025-2030. Vĩnh Long chú trọng nâng cao trình độ lý luận chính trị cho cán bộ đảng viên, góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.